Căng thẳng giữa Nga và Ukraine cùng phương Tây tiếp tục chứng kiến nhiều diễn biến nóng. Liên Hợp Quốc kịch liệt lên án Nga sáp nhập 4 khu vực của Ukraine. Hàng chục quốc gia cam kết bơm vũ khí đến Đông Âu. Giữa lúc ấy, theo hãng tin Reuters, Ukraine tố Nga tiếp tục không kích thủ đô Kiev, bắn phá hơn 40 thành phố, thị trấn Ukraine. Mặt khác, Ukraine nêu cách nhận biết lính Nga mới được điều động trên chiến trường. Đáng chú ý, Mỹ kêu gọi đồng minh cùng tạo hệ thống phòng thủ tên lửa toàn diện cho Ukraine. Theo khảo sát, hơn nửa dân số Ba Lan muốn Mỹ chia sẻ vũ khí hạt nhân. Chuyên gia nhận định áp trừng phạt với Nga, EU tự lao vào rắc rối. Ở diễn biến khác, tố Mỹ-Nhật bắn hỏa thần HIMARS gần biên giới, Nga cảnh báo đáp trả. Tokyo cho hay Triều Tiên phát triển các đầu đạn hạt nhân nhỏ để lắp vào tên lửa đạn đạo. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Những diễn biến về xung đột Nga-Ukraine tiếp tục phủ sóng truyền thông ngày qua. Thưa quý vị, cuộc khủng hoảng ở Đông Âu tiếp tục leo thang sau cuộc tập kích tên lửa của Nga hồi đầu tuần vào nhiều thành phố Ukraine. Và mới nhất vào ngày 13 tháng 10, giới chức Ukraine thông báo các cơ sở hạ tầng quan trọng của thủ đô Kiev tiếp tục bị không kích. Đây là ngày thứ tư liên tiếp các mục tiêu ở Ukraine bị tấn công bằng vũ khí tầm xa, theo Reuters. Chính quyền thủ đô cho biết trên Telegram, một khu định cư ở Kiev bị không kích vào sáng thứ Năm. Lực lượng cứu hộ đang có mặt tại hiện trường. Reuters dẫn lời chính quyền Kiev cho hay, Kyrylo Tymoshenko, phó chánh văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky cho biết cuộc tấn công được thực hiện bởi máy bay không người lái kamikaze do Iran sản xuất. Trước đó, Oleksiy Kuleba, tỉnh trưởng tỉnh Kiev, còn thông báo cuộc tấn công được tiến hành bởi đạn tuần kích do Iran chế tạo. Hiện Reuters chưa thể xác thực các báo cáo trên. Ukraine đã báo cáo một loạt cuộc tấn công của Nga bằng máy bay không người lái Shahid-136 do Iran sản xuất trong những tuần gần đây. Iran phủ nhận cung cấp khí tài này cho Nga, trong khi Điện Kremlin không đưa ra bình luận về thông báo. Xung đột Moscow-Kiev leo thang sau cuộc tập kích tên lửa của Nga ngày 10 tháng 10 vào nhiều thành phố Ukraine, khiến ít nhất 26 người thiệt mạng và hơn 100 người bị thương. Ukraine và phương Tây chỉ trích động thái này là không thể chấp nhận được, trong khi Điện Kremlin nói vụ tập kích là một phần trong chiến dịch quân sự. Ngoài ra, Nga vừa qua khẳng định chỉ oanh kích chính xác vào mục tiêu quân sự, cơ sở hạ tầng viễn thông và năng lượng của Ukraine. Nga tiếp tục cảnh báo phương Tây hỗ trợ cho Kiev là hành động khiến xung đột càng kéo dài và khốc liệt hơn. Như chương trình chúng tôi đã đề cập, ngày 12 tháng 10, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã kịch liệt lên án việc Nga sáp nhập 4 khu vực của Ukraine. Trong khi đó, hơn 50 quốc gia phương Tây cam kết cung cấp thêm vũ khí cho Ukraine, đặc biệt là hệ thống phòng không. Giữa lúc ấy, Ukraine tố Nga tiếp tục bắn hơn 40 thành phố và thị trấn, theo Reuters hôm 13 tháng 10 cho hay. Trong 24 giờ qua, tên lửa của Nga đã phóng trúng hơn 40 khu định cư, trong khi lực lượng không quân Ukraine thực hiện 32 cuộc không kích vào 25 mục tiêu của Nga. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine hôm 13 tháng 10 cho biết, ông Oleksiy Senkevich, thị trưởng thành phố Mykolaiv thông báo trên mạng xã hội khu vực bị nã pháo hàng loạt trong đêm. Một tòa chung cư 5 tầng bị đánh trúng, 2 tầng trên bị phá hủy hoàn toàn, phần còn lại giờ chỉ toàn đổ nát. Lực lượng cứu hộ đang làm việc tại hiện trường, ông nói. Là thành phố cảng nằm bên bờ Biển Đen với khoảng 475.000 dân, Mykolaiv đóng vai trò quan trọng và là cửa ngõ đến thành phố Odessa ở phía tây của Ukraine. Thành phố vốn hứng chịu nhiều đợt oanh tạc nặng nề của Nga trong suốt chiến dịch quân sự. Hiện Reuters chưa thể xác thực các báo cáo trên. Theo Reuters, kể từ khi rút quân khỏi một số mặt trận ở Ukraine, kể từ tháng 9, Tổng thống Vladimir Putin đã có hàng loạt động thái khiến leo thang căng thẳng như động viên hàng trăm nghìn quân dự bị, tuyên bố sát nhập lãnh thổ của Ukraine và tuyên bố tung đòn răn đe hạt nhân để bảo vệ đất nước. Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao của NATO cho biết, một cuộc tấn công hạt nhân của Nga gần như chắc chắn sẽ kích hoạt phản ứng từ các đồng minh của Ukraine, có khả năng là từ cả NATO. Nga luôn khẳng định việc phương Tây không ngừng cấp thêm vũ khí cho Ukraine sẽ kéo dài xung đột và có thể đẩy các nước đến khả năng đối đầu quân sự trực tiếp với Moscow. Trong cuộc phỏng vấn gần đây với TASS, Phó Thư ký Hội đồng An ninh Nga Alexander Venediktov cho biết việc Ukraine gia nhập NATO có thể dẫn đến Thế chiến 3 và bản thân NATO cũng hiểu điều đó.
Giới chức Ukraine gần đây mô tả cách phát hiện quân đội mới được điều động của Nga trên chiến trường. Họ chỉ ra sự khác biệt về trang thiết bị của những người lính này so với những binh sĩ dày dạn hơn đã tham gia xung đột ở Ukraine kể từ cuối tháng 2, theo Newsweek ngày 12 tháng 10 cho hay. Trong một báo cáo hôm 12 tháng 10, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine cho biết đặc điểm của các binh sĩ vừa được điều động là mang mũ kiểu Liên Xô và cầm súng máy AK-12. Theo đó, AK-12 đã được sử dụng ở Ukraine trong suốt chiến dịch quân sự. Tuy nhiên, báo cáo khẳng định do không đáp ứng kỳ vọng sau một thời gian, quân đội Nga đã chuyển sang mẫu súng trường khác. Việc đề cập đến các lực lượng binh lính trẻ và cách quân đội Ukraine có thể xác định họ trên chiến trường được đưa ra sau khi Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố lệnh động viên cục bộ cho chiến dịch quân sự ở nước hàng xóm. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố sắc lệnh có thể huy động tới 300.000 người với kinh nghiệm quân sự. Theo Reuters dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Nga, có hơn 200.000 người đã đăng ký nhập ngũ trong tuần đầu tiên sau mệnh lệnh trên. Cũng liên quan đến vấn đề này, Điện Kremlin hôm 12 tháng 10 cho biết hiện chưa có lệnh tổng động viên mới tại Nga, ngoài sắc lệnh hồi tháng 9. Tuyên bố được đưa ra trong lúc có nhiều báo cáo về đợt điều động quân mới ở một số khu vực. Mỹ hôm 13 tháng 10 tái khẳng định bảo vệ từng mm lãnh thổ NATO. Tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin được đưa ra trước cuộc đàm phán giữa các bộ trưởng quốc phòng của khối. Chúng tôi cam kết bảo vệ từng tấc đất của NATO, Reuters dẫn lời ông Austin khẳng định. Ông Austin phát biểu ngay trước khi tham dự cuộc họp của cơ quan NATO chuyên ứng phó về hạt nhân. Hiện NATO chưa đưa ra thông tin về các cuộc thảo luận trên. Liên minh cho biết các chính sách hạt nhân của khối đang được xem xét liên tục và sửa đổi, điều chỉnh theo những diễn biến mới. Trước đó, Reuters dẫn lời một quan chức cấp cao NATO ngày 12 tháng 10 nhận định, nếu Nga tấn công hạt nhân, điều đó sẽ thay đổi cục diện xung đột và gần như chắc chắn dẫn tới phản ứng vật lý từ các đồng minh của Ukraine. Có khả năng cao là Liên minh NATO sẽ phản ứng cực kỳ mạnh mẽ. Dù vậy, quan chức nhận xét, đến nay có vẻ như Nga chỉ đe dọa hạt nhân để răn đe NATO và các nước khác đừng can dự vào xung đột ở Đông Âu. Mặt khác, Bộ Ngoại giao Nga cũng khẳng định nước này luôn duy trì nguyên tắc cần làm mọi cách để tránh xảy ra cuộc chiến hạt nhân. Politico đưa tin hôm 12 tháng 10, Liên minh quân sự NATO sẽ sớm xây dựng lại ngành công nghiệp quốc phòng cho Ukraine trong thập kỷ tới, theo hướng loại bỏ dần các vũ khí từ thời Liên Xô và chuyển sang trang bị cho quốc gia này khí tài phương Tây. Quyết định trên được đưa ra giữa bối cảnh Mỹ và đồng minh cam kết cấp các gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine. Politico dẫn lời quan chức cấp cao của NATO cho biết vào tuần tới các quan chức của liên minh này và Ukraine sẽ hội đàm về cam kết lâu dài trong việc hồi sinh khu liên hợp công nghiệp quân sự cho Kiev sau nhiều tháng xung đột nổ ra. Quan chức giấu tên cho biết NATO sẽ xem xét yêu cầu lập kế hoạch quốc phòng giúp Ukraine chuyển từ việc sử dụng vũ khí của Liên Xô sang khí tài phương Tây, đặt mục tiêu giúp Kiev sở hữu vũ khí tương thích với NATO để các bên có thể dễ dàng phối hợp quân sự với nhau. Theo RT, sáng kiến này sẽ tách biệt với một dự án khác mà các quan chức NATO đã thảo luận hồi đầu tháng này nhằm tăng cường năng lực quốc phòng cho Ukraine, bên cạnh việc bổ sung kho dự trữ vũ khí cho các nước phương Tây, nhất là sau khi các nước đã chuyển sang lô vũ khí hạng nặng cho Kiev. Trước đó, vào hôm 12 tháng 10, nhóm Liên lạc Quốc phòng Ukraine đã họp để thảo luận về việc tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Kiev. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Alexei Reznikov tuyên bố rằng hệ thống phòng không là ưu tiên hàng đầu của đất nước ông trong bối cảnh hiện nay. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ, tướng Mark Milley cho biết Mỹ sẽ đi theo định hướng cấp những vũ khí như Ukraine đề xuất, đồng thời kêu gọi thành viên của nhóm liên lạc giúp Ukraine xây dựng cũng như duy trì hệ thống phòng thủ tên lửa và phòng không tích hợp, đặc biệt là các hệ thống cũ. Trong cuộc họp hôm 12 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Hà Lan Kajsa Ollongren tuyên bố nước này sẽ gửi thêm các tên lửa phòng không cho Ukraine. Bà nhấn mạnh kết quả duy nhất mà Nga đạt được sau liên hoàn đòn tấn công tên lửa vào Kiev là chúng tôi sẽ cung cấp vũ khí nhiều hơn cho Ukraine. Trước đó, Đức đã chuyển giao hệ thống phòng không Iris-T đầu tiên cho Ukraine. Trong khi đó, Pháp, Mỹ và Anh đều tuyên bố cấp các lô viện trợ vũ khí mới, bao gồm hệ thống phòng không NAMAS do Mỹ sản xuất, tên lửa không đối không Abrams của Anh và pháo tự hành Caesar của Pháp. Thưa quý vị, hôm 12 tháng 10 trong cuộc họp với Bộ trưởng Quốc phòng của các nước thành viên NATO và đối tác, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley nhấn mạnh Hoa Kỳ và các đồng minh cần giúp Ukraine xây dựng hệ thống phòng thủ tên lửa và phòng không một cách toàn diện,
bắt đầu bằng việc giúp Kiev kết hợp và vận hành các hệ thống khác nhau mà nhiều nước viện trợ, theo CNN đưa tin. Phát biểu trước báo giới sau cuộc họp, ông Milley nói, điều mà các nước tham gia hội nghị hôm nay cần làm là hỗ trợ Ukraine xây dựng và duy trì hệ thống phòng thủ tên lửa và phòng không tích hợp. Ông Milley nói rằng Mỹ không thể một mình giúp Ukraine bảo vệ bầu trời của mình trước các cuộc tấn công từ trên không. Do đó, Washington kêu gọi các đồng minh cùng nhau đóng góp các hệ thống phòng không mà mình có. Sau đó, Ukraine sẽ phải tích hợp các hệ thống này để tạo ra lớp phòng thủ thông qua hệ thống chỉ huy, kiểm soát và liên lạc. Theo CNN, việc gộp các hệ thống khác nhau từ nhiều nước sẽ giúp Ukraine nhanh có được các hệ thống phòng không. Tuy nhiên, nước này sẽ đối mặt với các thách thức về hậu cần, nhất là làm sao để đào tạo quân đội cách vận hành chúng. Ông Milley nói rằng việc tập hợp, triển khai và huấn luyện các hệ thống phòng không khác nhau sẽ khá phức tạp về kỹ thuật, nhưng theo ông đây là điều khả thi. RT đưa tin một cuộc khảo sát cho thấy hơn nửa dân số Ba Lan tin rằng Mỹ nên trang bị vũ khí hạt nhân cho nước này để răn đe Nga và không sử dụng vũ khí hủy diệt chống lại Ukraine. Cuộc khảo sát được tiến hành trong lúc Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda được cho là đã ngỏ ý muốn chia sẻ hạt nhân với Mỹ. Theo cuộc khảo sát của Iberis do tờ báo Rzeczpospolita của Ba Lan ủy quyền, 54,1% số người được hỏi cho rằng Warsaw nên tham gia chương trình chia sẻ hạt nhân của NATO. Đây là chương trình cho phép Washington đặt kho vũ khí hạt nhân của mình ở các nước phi hạt nhân. Trong khi đó, 29,5% người tham gia khảo sát tỏ ý phản đối, một số người khác từ chối trả lời. Trong một cuộc phỏng vấn với tờ báo Gazeta Polska hồi tuần trước, Tổng thống Duda cho biết không có dấu hiệu nào cho thấy Ba Lan có thể sở hữu vũ khí hạt nhân trong tương lai gần. Dù vậy, ông lưu ý Warsaw luôn có tiềm năng tham gia vào chương trình chia sẻ hạt nhân của Mỹ. Ông tiết lộ đã thảo luận về vấn đề này với các nhà lãnh đạo Hoa Kỳ, nhưng đến nay câu chuyện vẫn đang bị bỏ ngỏ. Trái lại, Mỹ đã khẳng định rằng nước này không có kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân cho bất kỳ thành viên NATO nào ở Đông Âu, nhất là các nước gia nhập Liên minh quân sự sau năm 1997. Đáp lại tuyên bố của ông Duda, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel nói rằng Mỹ xem Ba Lan là một đồng minh NATO quan trọng trong khu vực. Tuy nhiên, ông không nắm được thông tin nào liên quan đến việc vấn đề triển khai vũ khí hạt nhân đã được nhắc đến trong các cuộc đàm phán giữa hai nước. Theo RT, vũ khí hạt nhân của Mỹ đang được triển khai ở Bỉ, Đức, Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, chỉ Washington mới có quyền sở hữu. Tháng trước, Tổng thống Vladimir Putin đã cảnh báo rằng Nga sẵn sàng sử dụng mọi cách để tự vệ nếu sự toàn vẹn lãnh thổ bị đe dọa. Tuy nhiên, phương Tây lại cho rằng đây là dấu hiệu cảnh báo khả năng Moscow triển khai vũ khí hạt nhân trong xung đột ở Ukraine. Nga đã khẳng định rằng nước này không đe dọa bất kỳ bên nào. Theo học thuyết quân sự, vũ khí hạt nhân chỉ được Moscow triển khai nếu lãnh thổ nước này bị đe dọa bởi vũ khí thông thường hoặc vũ khí hủy diệt. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV hôm 13 tháng 10 dẫn lời chuyên gia nhận định các biện pháp trừng phạt của Liên minh châu Âu EU đối với Nga đã khiến khối này gặp phải nhiều rắc rối, trong đó phải kể đến khủng hoảng năng lượng và tình trạng lạm phát cao. Trong một cuộc phỏng vấn với CCTV, ông Peter Gleppi, tổng biên tập của Brussels Report.eu, một trang web chuyên cung cấp tin tức và phân tích về các chính sách của EU, nói rằng các chính sách của EU đã không rút ngắn được xung đột, mà ngược lại còn kéo khối này vào rắc rối. Tác động tức thời là về năng lượng, chúng ta đang đối mặt với cuộc khủng hoảng năng lượng lớn ở châu Âu, một khi trở nên quá phụ thuộc vào năng lượng của Nga, và các nước không có hoặc không đủ nguồn cung, thì nước đó gặp rắc rối rồi, ông Gleppi nói. Kể từ khi nổ ra xung đột Nga-Ukraine vào cuối tháng 2, EU đã áp đặt các vòng trừng phạt đối với Nga. Hôm 6 tháng 10 vừa qua, khối đã phê chuẩn gói trừng phạt thứ 8. Thông báo trên website chính thức của EU cho biết, gói trừng phạt đã được đưa vào luật của EU, là cơ sở để áp giá trần đối với dầu mỏ vận chuyển bằng đường biển của Nga và hạn chế hơn nữa việc vận chuyển dầu thô cũng như các sản phẩm từ dầu mỏ của Nga sang các nước thứ ba. Dù có tác động tới nền kinh tế Nga, nhưng các biện pháp trừng phạt của EU cũng là con dao hai lưỡi, có thể gây ảnh hưởng ngược đối với khối. Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak hồi đầu tháng 9 cảnh báo nước này sẽ ngừng cung cấp dầu mỏ và các sản phẩm dầu cho các nước quyết định hạn chế giá dầu của Nga. Nói về vụ rò rỉ trong một đường ống thuộc hệ thống dẫn dầu Druba, vốn vận chuyển dầu từ Nga đến châu Âu, cho đến nay, theo nhà điều hành đường ống, không có dấu hiệu cho thấy sự cố là do bên thứ ba can thiệp.
Công ty điều hành Per hôm 13 tháng 10 cho biết các dịch vụ kỹ thuật của công ty đang làm việc để khôi phục hoạt động của đường ống trong thời gian sớm nhất. Vị đại diện công ty cũng khẳng định hiện chưa có dấu hiệu có sự can thiệp từ bên ngoài. Được biết, đường ống dẫn dầu Druba là một trong những đường ống lớn nhất thế giới, cung cấp dầu của Nga cho phần lớn khu vực Trung Âu, bao gồm Đức, Ba Lan, Belarus, Hungary, Slovakia, Cộng hòa Séc và Áo. Vụ rò rỉ diễn ra khi châu Âu đối mặt với cuộc khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng sau xung đột ở Ukraine. Châu lục này cũng trở nên cảnh giác cao độ về an ninh cơ sở hạ tầng năng lượng sau các vụ rò rỉ đường ống dẫn khí Nord Stream. Cả phương Tây và Nga đều cáo buộc sự cố là do các hành động phá hoại gây ra. Xung đột giữa Nga và Ukraine đã gây ra nhiều thiệt hại, đặc biệt là ở Ukraine. Nhiều tổ chức dự đoán kinh tế Ukraine sẽ chịu thiệt hại nặng nề trong năm nay. Tại buổi đối thoại với Tổ chức Tiền tệ Quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới mới đây, Tổng thống Zelensky đã đề xuất mức hỗ trợ tài chính để tái thiết lại đất nước. Thông tin từ New York Times cho biết, trong buổi đối thoại ngày 12 tháng 10 với Hội đồng Thống đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF và Ngân hàng Thế giới, Tổng thống Ukraine Zelensky đề xuất 57 tỷ đô la để đối phó với tình trạng tài chính ảm đạm khi nền kinh tế thu hẹp hơn 1/3 và thu nhập người dân cũng suy giảm với tỷ lệ tương ứng. Tổng thống Zelensky cho biết khoảng 38 tỷ đô la sẽ đưa vào ngân sách cho những khoản chi đảm bảo đời sống người dân như lương hưu, dịch vụ xã hội hay lương của bác sĩ và luật sư. 17 tỷ đô la sẽ được dùng để xây dựng lại các cơ sở vật chất thiết yếu như trường học, bệnh viện, hệ thống giao thông và nhà cửa. 2 tỷ đô la còn lại sẽ được sử dụng để mở rộng xuất khẩu sang châu Âu và tái thiết cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine. Giám đốc IMF Bagritalina Georgieva cho biết, IMF ước tính Ukraine cần từ 3 đến 4 tỷ đô la mỗi tháng vào năm sau để ứng phó với các vấn đề then chốt như thời tiết và di cư. Bà cũng cho biết IMF tôn trọng lời kêu gọi của Tổng thống Zelensky về việc sớm tổ chức một diễn đàn kinh tế, thường xuyên bàn về vấn đề hỗ trợ tài chính cho Ukraine. Xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, giải pháp đối thoại vẫn được xem là phương án tốt nhất để giải quyết xung đột và giảm thiểu thiệt hại đôi bên. Cuộc họp của tổ chức G20 vào tháng sau là cơ hội để các nhà lãnh đạo gặp mặt thảo luận về khả năng chấm dứt xung đột. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden vừa cho biết không có ý định gặp mặt Tổng thống Nga Vladimir Putin tại hội nghị lần này. Trả lời phỏng vấn ngày 13 tháng 10, Tổng thư ký Nhà Trắng Karine Jean-Pierre cho biết Tổng thống Biden cho rằng Nga cần thực hiện các đề nghị nghiêm túc từ phía Mỹ, đồng thời cũng có thể đưa ra các điều khoản thương lượng có thiện chí để đàm phán. Trước đó, trong buổi phỏng vấn ngày 12 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nga Sergei Lavrov cho biết Nga sẽ không từ chối cuộc họp giữa Tổng thống Putin và Tổng thống Biden tại G20 nếu nhận được lời đề nghị. Tuy nhiên, cùng ngày trả lời phỏng vấn kênh CNN, Tổng thống Biden lại cho rằng cuộc họp với ông Putin là không hợp lý tại thời điểm này. Thông tin từ Reuters ngày 13 tháng 10 cho biết, thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đến Kazakhstan để tham dự hội nghị thượng đỉnh về phối hợp hành động và xây dựng niềm tin tại khu vực châu Á, thường được biết với tên gọi hội nghị CICA. Theo Reuters, nhiều khả năng ông Putin sẽ có cuộc họp đa phương với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ, ông Tayyip Erdogan và Quốc vương Qatar Hamad Al Thani trong hội nghị lần này. Thổ Nhĩ Kỳ là quốc gia nỗ lực làm trung gian hòa giải xung đột giữa Nga và Ukraine. Từ khi xung đột nổ ra, Thổ Nhĩ Kỳ đã tổ chức nhiều cuộc gặp mặt giữa hai nước. Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc cũng đã làm trung gian để Nga và Ukraine đạt thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc từ Ukraine đi qua Biển Đen, góp phần giải quyết mối đe dọa an ninh lương thực toàn cầu. Nga hôm 12 tháng 10 thông báo đã phản đối Đại sứ quán Nhật Bản về cuộc tập trận chung giữa nước này và Mỹ. Theo Japan Times, Moscow nói rằng các hệ thống tên lửa HIMARS đã được bắn gần biên giới của Nga. Cụ thể, Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong một tuyên bố, chúng tôi coi các cuộc tập trận quân sự diễn ra như một thách thức đối với việc đảm bảo an ninh cho khu vực Viễn Đông của Nga và kiên quyết yêu cầu ngừng ngay lập tức các hành động như vậy. Cơ quan này cũng cho biết đã cảnh báo Nhật Bản về các biện pháp đáp trả thích hợp nhằm ngăn chặn các mối đe dọa quân sự với Nga. HIMARS là hệ thống tên lửa tương tự mà Mỹ cung cấp cho Ukraine, được Kiev sử dụng hiệu quả trong việc tấn công các nút chỉ huy và đường hậu cần của Nga.
Cũng như một số nước phương Tây, Nhật Bản đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với Nga để đáp trả chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Mối quan hệ trở nên xấu đi trong những tuần gần đây với việc Nga trục xuất một viên chức ngoại giao Nhật Bản vì cáo buộc hoạt động gián điệp. Trong khi đó, những nỗ lực đi đến hiệp ước hòa bình giữa hai nước vẫn bị cản trở bởi tranh chấp lâu năm liên quan các đảo do Nga kiểm soát. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản hôm 13 tháng 10 cho biết ông tin rằng Triều Tiên đã phát triển các đầu đạn hạt nhân nhỏ để lắp vào tên lửa đạn đạo có thể vươn tới lãnh thổ nước này. Ông Hamada Yasukazu đưa ra nhận định trên tại cuộc họp để thảo luận về một loạt các vụ phóng tên lửa của Triều Tiên, theo đài NHK. Bộ trưởng cho biết Triều Tiên đã đạt được tiến độ đáng kể với chương trình vũ khí hạt nhân. Cụ thể, ông tin rằng Bình Nhưỡng sở hữu các đầu đạn thu nhỏ có thể gắn trên tên lửa đạn đạo tầm trung như Nodong và Screw-R có thể vươn tới Nhật Bản. Vị quan chức lưu ý, ngày càng khó phát hiện dấu hiệu phóng tên lửa đạn đạo của Triều Tiên và bắn hạ chúng. Ông nói thêm rằng ông đang xem xét thực tế vấn đề và không loại trừ bất kỳ lựa chọn nào, bao gồm cả việc sở hữu các vũ khí có khả năng phản công. Trong cuộc họp trên, Ngoại trưởng Nhật Bản Hayashi Yoshimasa cũng khẳng định nước này sẽ hướng tới việc phi hạt nhân hóa Triều Tiên thông qua việc thực hiện đầy đủ các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ông cho biết Nhật Bản sẽ đạt được mục tiêu này bằng cách làm việc với Mỹ, Hàn Quốc và các thành viên khác của cộng đồng quốc tế. Reuters cho biết, Thủy quân lục chiến Philippines và Mỹ hôm 13 tháng 10 đã tổ chức các cuộc tập trận bắn đạn thật tại một tiền đồn quân sự ở phía bắc Manila trong khuôn khổ cuộc tập trận chung thường niên. Các binh sĩ đã trải qua các bài tập huấn tấn công tác chiến cùng với thực hành bắn thử hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS. Cuộc tập trận Comandat khởi động từ ngày 3 tháng 10, kéo dài trong 12 ngày và có sự tham gia của hơn 3.000 lính Mỹ và Philippines. Nội dung cũng bao gồm các cuộc tập trận đổ bộ, bắn đạn thật và hỗ trợ nhân đạo. Đây là cuộc tập trận Comandat lần thứ 6 và cũng là lần đầu tiên hoạt động này được tổ chức trực tiếp kể từ sau đại dịch. Một dự án đường sắt cao tốc ở Indonesia, vốn thuộc sáng kiến vành đai con đường của Trung Quốc, dự kiến sẽ được ra mắt vào năm 2023, bất chấp các tranh cãi về ngân sách. Thông tin được giới chức Indonesia nói với Reuters. Tổng thống Joko Widodo đã thị sát một nhà ga xe lửa mới, nơi trưng bày một đoàn tàu cao tốc do Trung Quốc sản xuất. Dự án đường sắt kéo dài 142 km sẽ nối thủ đô Jakarta với Bandung, một trong những thành phố lớn nhất của Indonesia. Tuy nhiên, theo Reuters, dự án đang phải đối mặt với chi phí vượt ngân sách khoảng 2 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng chi phí ước tính lên 7,36 tỷ đô la Mỹ. Theo báo Current Tempo, Trung Quốc ước tính dự án này vượt ngân sách chưa đến 1 tỷ đô la Mỹ. Hiện các cuộc đàm phán đang được tiến hành để giải quyết sự khác biệt trong tính toán chi phí. Liên quan đến vấn đề môi trường, Reuters đưa tin các nhà hoạt động biến đổi khí hậu hôm 12 tháng 10 đã cùng tham gia đạp xe ở thủ đô Washington của Mỹ nhằm phản đối Ngân hàng Thế giới đầu tư vào các dự án và chính sách về nhiên liệu hóa thạch. Dữ liệu công khai từ cơ sở dữ liệu tài chính công cho năng lượng của tổ chức Ocean International đã được chiến dịch Big Ship Global phân tích. Theo đó, các khoản đầu tư mới từ nhóm Ngân hàng Thế giới trong lĩnh vực này từ năm 2018 đến 2021 là gần 14,8 tỷ đô la. Chúng tôi phản đối việc nhóm Ngân hàng Thế giới tiếp tục tài trợ cho các dự án nhiên liệu hóa thạch, đặc biệt là ở bán cầu Nam, bởi vì điều đó sẽ khiến các nước chúng tôi rơi vào tình trạng không bền vững và sẽ chỉ gây hại cho người dân. Điều đó sẽ dẫn đến những cuộc khủng hoảng tương tự đã từng tàn phá quốc gia chúng tôi, chẳng hạn như siêu bão ở Philippines vài tuần trước. Người nông dân chúng tôi mất khoảng 3 tỷ peso sau trận siêu bão này. Theo Reuters, một trong các dự án tốn kém nhất là việc xây dựng đường ống dẫn khí từ Azerbaijan qua Thổ Nhĩ Kỳ và đến châu Âu. Dự kiến sẽ cung cấp 16 tỷ mét khối khí đốt từ Azerbaijan đến châu Âu mỗi năm, cao hơn gấp 3 lần lượng xuất khẩu hàng năm hiện tại của Azerbaijan. Hàng trăm người bản địa đã xuống đường tại thành phố Mexico vào hôm 12 tháng 10 để đánh dấu ngày Columbus, ngày đoàn thám hiểm của ông Christopher Columbus tìm thấy châu Mỹ. Dịp này để nhấn mạnh quyền của người bản địa cũng như tầm quan trọng của họ trong văn hóa Mexico. Trong những bộ trang phục trặc trở và biểu diễn các điệu múa truyền thống, các thành viên của nhiều cộng đồng bản địa khác nhau đã diễu hành qua đại lộ Reforma. Juliana Aguilar,
một người bản địa đến từ bang Veracruz cho biết cô muốn người dân Mexico tự hào về nguồn gốc bản địa của mình. Để mọi người được cảm thấy tự hào với nguồn gốc của mình, để có thể cất lên tiếng nói về công bằng bình đẳng. Ngày nay, phụ nữ và nam giới có quyền bình đẳng như nhau, Mexico muôn năm. Ngày 12 tháng 10 hàng năm đánh dấu kỷ niệm đoàn thám hiểm của ông Christopher Columbus tìm thấy châu Mỹ, nhưng trong những năm gần đây, trọng tâm của lễ hội ngày càng hướng về di sản của người bản địa, vốn dần bị lu mờ bởi những người định cư châu Âu. Hàng chục du khách từ Thái Lan là những người đầu tiên đặt chân quay trở lại đảo Đài Loan hôm 13 tháng 10 và đã được chào đón nồng nhiệt bằng những chú gấu bông khi bước xuống máy bay. Khi phần lớn các nước châu Á nới lỏng hoặc dỡ bỏ hoàn toàn các biện pháp phòng dịch, Đài Loan vẫn giữ nguyên một số quy định nhập cảnh và phòng dịch. Tuy nhiên, tháng trước, Đài Bắc đã thông báo chấm dứt cách ly bắt buộc vào hôm 13 tháng 10. Theo Reuters, dẫu vậy, một số quy tắc vẫn giữ nguyên, bao gồm yêu cầu mọi người phải theo dõi sức khỏe trong 7 ngày sau khi nhập cảnh và thực hiện các xét nghiệm nhanh. Trước khi đại dịch bùng nổ, Đài Loan từng là điểm du lịch nổi tiếng, chủ yếu thu hút du khách từ Nhật Bản, Hàn Quốc và Đông Nam Á. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.